Chinese noodle with deep fried chicken in Chinese spicy sauce mayo. Welcome. They have also fish maw soup. Fish maw soup is very good. Và tổ bún thịt nói mình chặt theo tổ bún thịt nói này. Aoน้ำตรงไหนเนี่ยเอาน้ำไก่พี่ไปเอาน้ำไก่ไปที่หลังอ่ะซื้อเป็นกระป๋อง